dưới chân từ phụ. Con đã về đây với Thế Tôn, buồn vui xen lẫn ở trong hồn, như từ lâu lắm không về gặp, giây phút làm sao với ý ngôn. Du tử xa nhà bỗng nhớ quê, nhân duyên đưa đẩy bước chân về. Con quỳ dưới gốc bồ đề thọ, nghe hồn sực tỉnh giấc hôn mê. Con đã về đây thôi vấn vương, hòa vui với lẽ đạo chân thường. Cha lành tam bảo nguyện nương tựa, ngàn đời nguyện sống nếp yêu thương. Tha phương ai có nhớ quê hương, xin hãy về mau với đạo trường. Quê của tâm linh niềm an lạc, để tắm đời mình trong ánh dương. Về đây chợt thấy đời như mộng, mới biết rằng con đã lạc lầm. Bấy lâu nhận khổ làm chân phúc, lạy Phật trong thành dân tính tâm. Con chắp tay quy ngưỡng Thế Tôn, đời còn chi để thiết tha hơn. Cầu cho sanh chúng còn xa Phật, thấu rõ nhân sinh biết cội nguồn. Lá bồ đề rơi xuống chân, chao ơi, chiếc lá đẹp vô ngần. Đôi dòng lệ nóng tràn lên má, nhưng hồn con hạnh phúc lâng lâng.